Nẹ đá chụt chụt prasat bộ rắn, to vông trọc gồ lợi bây châm nôn mộc hầy. Nước nông bạc vên prasat ta nấy, đá thắt nước nông bấy, chôl tam phơ lùng tốt, phía khăn cao bì prasat ta kéo, xâm lên bình lịa đáy, đá đám bạc nặng đông thơm mó, bán bần lờ lăng giang xuôi sạch. Nó cứ xâm lên đá cạt láng đào chiếc mùi cớm, công phong nôm khả thơ ca nghĩa đập tiền thơm mọt thơm ấy, thơ chiếc sạch sọ bích nâng đài rõ bọc prasad bộ rắn, đã châm nút thơm mọt chắc đài bạch bóng, ai lỡ lăng vĩnh. Lục ích yếm trên nhạc phụng bến, sân cắt cầu chó, cổ rộng xìm riếp, minh vây học sạch bích nắm, nâng trên nhạc châm niên kháng đập thơm mọt, chú chul prasad bộ rắn mà nét. Nước nông trong nông nè chú chôl xem xem tiết đài miền với khám mến chinh còn. Thật khá nông cà thàn ca nghĩa đòi vẹn mũ ca bìa cà bá bòm tên phân nệch mơ mần sâu chá bác nâng miền vẹn vên ta chung nối phóng. Lục ích yếm thơ ca bận đá đi dây bận đá thá. Lục ban mục thơ ca chân nè chú chôl prà sát bộ rắn tăng bí chân năm mùi bòn prà bùn rồi cao sắp prà bùn mục mần lẻ. Bị ta nhóm mô nô. Bà bị ta nhóm cực phăng khá riêng. Bà riệp mò rô mò gùm vinh nhé. Bà nó gùm bà đạp bê lêu như mô đạp. Mùa là hai đại lục xâm rạch chất chô thơ chê nẹ chú chú lê prasad bộ rắn ní. Cứ đau xa tại miền chất sở lành prasad bộ rắn hai cơ chóng thơ ca nghiệt thay đặt xa nâng chú chú lê prasad bộ rắn đài. Lục ếch yếm ban ở đằng thá vùng trắc cô rộp bọc con tỏ bầy chùm non mọc hới. Cứ chân nhẹ đài thơ ca chút chút ổng cổ. Chị ta đã bỏ cọt cho mùa yếu, thơ bán thơ chân nhẹ chút chút prasad bộ rắn, tăng phí sạ mai đài bảo tế khám ái, thật nơ cà rộng ảnh nạp chữ bác bà răng. Trong nay, ổng bộ cọt bỏ lộp cho mùa yếu ích, chân nhẹ đài thơ ca chút chút prasad bộ rắn, tăng phí âm lông chân nằm mùi bọn bạm bồn rồi học sớm, rồi hốt đòi chân nằm mùi bọn bạm bồn rồi chất sập mùi. Nếu bây đai bà tê khám ai kào sân kìm, tớp chốt bì kà nghỉ. Bà rác châm nát đai mì phíp ở rù rí, bà nì dây bần tò tít thá. Kào bì kô mà rì phíp lúc thlop tam ở bông, mục thơ kà nghỉ chô chôl bà sán. Hồi kà nghỉ ní, bàn thơ ơi ở rộng rộ bọt lúc, đọ chọp khăn ông chất, rò hốt bàn khai chân nhẹ chô chôl bà sát bộ rắn, đô chìa bộ bẹ bò rò rộ bọt lúc này. Tam ca ở rài rập ban ở đằng thá, khăn ông đi dạ phêl mập hệ bởi chân nắm, nay ca nghĩa chô chôl prasad bộ rắn. Lộc ban cho rung chô chôl prasad chê chân, đầu chí chô chôl prasad bà bún, prasad tạp rung, sra srăng, prasad ân cô vốn, prasad mê bòn khẳng lệch nâng prasad tà nấy, nâng khăn ông đâm bòn rung mần dịa than ân cô. Bòn than lần ní, lộc có thọc ban cho rung chô chôl prasad bần tì chmá, đại thật nâng khăn ông không bần tì chmá. Sốc thơm mò bố, khát bần tí mình chạy đài. Sơn nạ đáy chú chú rộp bò lục ếch yếm, cứ miên bần sao tục nơi tam prasad bộ rắn chí chán, đầu chí châm lạc bánh, ở rư cò rụp áp xa ra chí đám, nơi bê đáy thơm mò prasad bộ rắn khá, bạn bạc bài khổ khán, hai trời ca đã thơm mò thơm mây mốc chùm nú, nâng chí lạc bánh, ở đốt lùm nôm ở rộp bò thơm mò đàm nụ. Cô xa rộp bò lục cứ chí pra chí bò rọt xa mánh, rồi nơi bà cọp một rộp bò thơ sài trong cá trên trăm chí vật. Cốt mình con châm nuôn bà mùi nhé, cứ sài bì nhé, nâng bà châm nuôn bùn nhé. Bà tụ bây lốc trên nhẹ bàn tàu bên chú chú lưu ông cô bây châm nuôn một hỏi cả đấy. Bàn tay nơi khăn ông châm nuôn con rộp bò lục ní, bà hai trên nâng mân miên nhẹ bàn tàu bên khăn ông cá chú chú lưu ông cô đôi lục lời. Con rộp bọc con, khám miên nẹ nà mà nẹ, bán chập ở rộm lời ca nghĩa đôi ở rụt lốc tì tì. Khán ông châm nắm con tèng bà mùi nẹ, cứ miên con bà mà nẹ, miên châm nắm châm nấu chật kháng cú cùm nú, hai kê chạy châm niên cú cùm nú giang chụp bạc lúa, có bọn tay kê mân chập dọc ca nghĩa chút chút ông cô tì. Nợ khán ông ca nghĩa chút chút ông cô ní, lục ếch yếm, bán bắt đắt nhà thá, nâng bần to thơ vi ra hốt tòa tài rụt lốp, cho ria thơ lệnh cạn. Chia mũi khăn nhìn ít đáy, lô cọp bằng chất nâng chùi bằng hát bằng riêng, đo là con khám ai tiền lại ná. Đại chăng chơi chùm nền chạy lạc thơm mó, khăn ông ca nghĩa chô chùl bà sán. Đạp bây tìm khuôn ở khai trên nhẹ bằng tàu vến, tàu chùm nôn cỏi phong đài. Xong ở con xâm rạp cả tạm đán Cambodia Flash News.